Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 2, sau khi Liễu Tịch đến phá công việc làm ăn của Tiêu gia, Tiêu Quân Nhi và Tiêu Viêm đã lập tức đi tới và dạy cho hắn một bài học. Không những vậy, Tiêu Viêm lúc này còn muốn lấy mạng của hắn, bởi vậy mà ngay trong đêm, Tiêu Viêm trong bộ áo choàng đen, hắn đã một mình đi tới ám sát Liễu Tịch. Thế nhưng lúc này, một chuyện bất ngờ, Huân Nhi cũng giống như Tiêu Viêm, nàng cũng đến đây với ý đồ ám sát tên kia. Rất nhanh, chỉ với một đòn nhẹ nhàng, Liễu Tịch đã nằm vật xuống sàn ngay lập tức. Đáng tiếc, tên kia chưa có bỏ mạng. Tuy vậy, số hắn quá đen, mặc dù Huân Nhi vẫn chưa khiến hắn bỏ mạng, thế nhưng Tiêu Viêm sau đó đã xuất hiện và tiễn hắn về nơi chín suối. Ngay sau đó, Tiêu Viêm lập tức chạy nhanh về Tiêu gia trước khi bị phát hiện. Thế nhưng trên đường về, khi Tiêu Viêm lại vô tình gặp phải sự ngăn cản của Huân Nhi và đối mặt với nàng, Tiêu Viêm vẫn đứng im ở đó và không nói lời nào. Trong khoảnh khắc này, Huân Nhi vẫn lạnh lùng, từ trên người nàng một luồng ánh sáng vẫn tỏa ra. Chậm rãi bay lên không trung, từ trên tay nàng, cây phi châm lại một lần nữa xuất hiện, chết thẳng về phía Hắc Nhân. Còn ở phía bên kia, đáp lại Huân Nhi trong bộ áo bảo đen cùng âm thanh giả nua, vị Hắc Nhân kia nói, ông ta cùng với Tiêu Viêm có chút quan hệ. Lần này, ông tới đây cũng là vì Tiêu Viêm đã nhờ ông ra tay. Nghe xong, Huân Nhi mới thả lòng người và thu lại đấu khí. Trò chuyện một hồi, sau đó Huân Nhi quyết định trở về Tiêu gia. Thế nhưng, trước khi rời đi, nàng cũng không quên nhắc việc Hắc Nhân kia, ngàn vạn lần không được làm tổn thương Tiêu Viêm. Nếu không, bất kể là ai, nàng nhất định sẽ tiêu diệt kẻ đó. Tuy vậy, đáp lại Huân Nhi, việc Hắc Nhân kia chỉ cười. Trước khi rời đi, ông còn đưa cho nàng một bình dưỡng khí tán, giúp nàng nhanh chóng hồi phục sau khi sử dụng mật pháp. Đúng trên mái nhà, nhìn bóng lưng Huân Nhi rời đi, Tiêu Viêm có chút sung sướng. Hắn có Huân Nhi bên cạnh, thật là thoải mái biết bao nhiêu. Trở về phòng của mình, Tiêu Viêm sung sướng nhanh chóng chìm vào giấc ngủ say. Ngày hôm sau, khi bình minh chiếu rọi, Gia Liệt Tất đã cùng con trai đến tìm Liễu Tịch. Thế nhưng, lúc này hắn rất ngạc nhiên khi không thấy Liễu Tịch đâu. Trên sàn lúc này chỉ còn lại một cây kim châm cùng một ít bụi phấn thôi. Sau khi xem xét kỹ lưỡng, hiển nhiên hắn ta đã biết Liễu Tịch đã bị người khác lấy mạng. Ngay lập tức, hắn ta cũng sai người chuẩn bị đồ đạc để đi tới Tiêu gia. Rất nhanh, dưới sự chỉ huy của tộc trưởng Gia Liệt tộc, bọn chúng đã phát động tấn công về phía người của Tiêu gia. Từ trên không trung, hàng ngàn mũi tên cứ thế phóng thẳng xuống, khiến rất nhiều người bị thương. Cảnh tượng nơi đây lúc này cũng vô cùng hỗn loạn. Lúc này, ở tại một khu rừng, Tiêu Viêm vẫn đang ngồi nói chuyện cùng với Dược lão. Và hôm nay, sốt cuộc Dược lão cũng kể cho Tiêu Viêm biết về cuộc đời của ông. Qua lời của Dược lão, ngày trước ông đã bị một tên học trò hãm hại. Bởi vậy, linh hồn ông đã thu lại vào trong chiếc nhẫn. Sau đó, cơ duyên lại đem ông đến với Tiêu Viêm. Trong những năm tháng trước đó, chính ông cũng là người âm thầm hút đấu khí của hắn để hồi phục lại linh hồn. Thế nhưng không hiểu vì sao, sau khi nói chuyện cùng với Dược lão xong, Tiêu Viêm lại lạnh lùng quay đi. Hắn ta cũng trả lại cho Dược lão chiếc nhẫn bạc mà hắn luôn mang bên mình. Sau đó, Tiêu Viêm cũng lập tức quay trở về Tiêu gia. Lúc này, sau khi trở về Tiêu gia, Tiêu Viêm sau khi chứng kiến toàn bộ gia tộc của mình đang bị đám người của Gia Liệt tộc tấn công, hắn đã vô cùng phẫn nộ. Không chỉ vậy, chắc hắn lúc này cũng đang giao chiến với tộc trưởng của Gia Liệt tộc, một trận hết sức khốc liệt. Lúc này, ở giữa không trung, thân ảnh hai người đang lao vào nhau vô cùng mạnh mẽ. Thế nhưng đáng tiếc, tới cuối cùng, Tiêu Chiến vẫn bị tên kia chấn ngược về phía sau, thân thể hiển nhiên chịu phải thương thế không hề nhẹ. Lúc này, chứng kiến cha mình đang liều mình bảo vệ gia tộc trước một đòn toàn lực tới từ Gia Liệt Tất, Tiêu Viêm vô cùng nhanh trí, hắn bắt lấy con trai của Gia Liệt Tất, sau đó lao tới chắn trước người cha mình. Lúc này, trong khoảnh khắc ngắn ngủi, sau khi đòn đánh của Gia Liệt Tất đánh trúng thân thể con trai mình, tên kia liền bỏ mạng ngay lập tức. Còn Tiêu Viêm chịu phải một đòn này, hắn ta cũng bị chấn bay về phía sau. Giờ khắc này đây, tộc trưởng của Gia Liệt tộc sau khi mất đi con trai, ông ta đã vô cùng phẫn nộ. Ánh mắt mang theo sự thù hận vô kể, từ trên người ông ta, đấu khí cũng không ngừng tuôn ra, sau đó đánh thẳng về phía Tiêu Viêm. Lúc này, chứng kiến con trai gặp phải nguy hiểm, Tiêu Chiến đã ngay lập tức lao tới chắn người trước con trai. Trong khoảnh khắc này, thời gian như ngưng lại, ánh mắt tuyệt vọng nhìn cha mình ở phía trước, Tiêu Viêm không cam lòng. Thế nhưng, đúng vào thời khắc này, chiếc nhẫn bạc kia lại một lần nữa lao tới, hư ảnh của Dược lão liền đi ra, sau đó chắn trước người Tiêu Viêm. Một tiếng nổ ầm vang, một đòn kia sau đó cũng biến mất trong hư không. Nhìn Dược lão trước mắt, Tiêu Viêm lúc này cảm động vô cùng. Không chỉ vậy, Dược lão còn giúp Tiêu Viêm chiến thắng được Gia Liệt Tất và giải đi mối nguy cho Tiêu gia. Cũng từ đó, Tiêu Viêm đã coi Dược lão giống như người cha thứ hai của mình. Đến đây thì hết tập 3 bản đặc biệt xuyên khởi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.